âm của con vang Bure 800. Hệ thống được đấu từ laptop vào con vang ra thẳng chiếc loa Active Pro Max liền công suất. Kết hợp hệ thống sub ADMAX 4 tấc. Rồi bây giờ mình sẽ thử chất âm của micro nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. Đây là micro JBL Acoustics 350. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Giới thiệu phần mềm con vang Bure 800. Giao diện rất dễ và tinh chỉnh rất gọn và nhanh. Để lưu được, mọi người nhìn thấy ở đây có cái đĩa nè, bấm chuột trái vào đây, chọn là To Sell the Current, chọn là Sell to Device. Mình đang khởi động con vang này là ở chế độ số 2, thì mình sẽ sell chồng vào số 2. Thì con vang này nó cho mình nạp được 4 chế độ. Máy mọi người mua bên mình sẽ nạp ở chế độ số 2 và sẽ lưu vào đây luôn. Bấm OK. Quá trình lưu đã thành công. Sau khi mình đã tinh chỉnh xong và một thao tác rất đơn giản đã hoàn tất công việc lưu. Xin chào mọi người, giới thiệu mọi người vang số Bure 800. Dòng này có cổng quang 6 ngõ ra, xài tăng phô tròn, điện 220, có 3 chiếc áp rất là dễ chỉnh. Dòng này khiển trên máy vi tính nha mọi người, chơi chất âm rất là hay. Bây giờ mình sẽ mời mọi người theo dõi trên máy vi tính cách lưu con vang Bure 800. Giao diện màn hình của con vang Bure Sound 800. Thông số đầu tiên là nhạc, thông số tiếp theo là effect, thông số tiếp theo là micro, đang chạy chế độ số 2. Nội thất bên trong chiếc vang. Đây là xài IC lớn nha mọi người. Đó. C to chà bá. Trang bị 6 ngõ ra, 2 ngõ AV và 1 ngõ cổng quang. Để kết nối được con vang Bure Sound 800 thì mọi người cần 2 cái loại dây. Dây thứ nhất là gồm một con IC nằm ở trong đây 232, và đầu này là đầu USB để mình sẽ cắm lên chiếc máy vi tính, và đầu này là đầu đực 9 chân. Tiếp theo mọi người, để làm được một cọng dây như thế này, có một đầu vuông và một đầu cái 9 chân, thì mọi người phải mua một cái cọng dây USB nè, một cổng là USB và một cổng vuông. Mình sẽ cắt cái này ra, thì ở trong đây gồm có một dây màu trắng, một dây màu xanh lá cây, một màu đỏ và một màu đen. Khi cắt ra mình sẽ mở cái này ra và mình sẽ hàn chân thứ tự như sau.
Thì ở trên đây nó sẽ có ký hiệu cho mình luôn. Đầu tiên cái chân số 1 nè, rồi mình sẽ hàng chân số 2. Số 2 là màu trắng, chân số 3 là màu xanh lá và chân số 5 là màu đen. Rồi như vậy là mình sẽ cắm vào hai cái như thế này là sử dụng được nha mọi người. Đó, khi kết nối một đầu này mình sẽ cắm lên máy vi tính, thì ở đây nó có con IC khiển nằm trên đây 232, và cái đầu vuông này mình sẽ cắm lên chiếc van. Bây giờ mình sẽ mời mọi người theo dõi kết nối trên máy vi tính. Khi mọi người mua máy bên mình sẽ cung cấp một cái software, tên của nó đây. Mình sẽ vào trong, rồi mọi người sẽ chạy cái file Pure EFF 800, bấm chuột phải, chọn Run. Giao diện sẽ hiện lên, mọi người nhìn sơ, gồm có main tổng, center, grid, sub, master. Rồi ở đây mình nhìn thấy có cái nút nó để chữ off, mọi người sẽ bấm vào đây, nó sẽ hiện đỏ. Máy đang kết nối đã thành công. Đó, máy đang lót chương trình số 2, ngay chỗ này nó có để số 2. Rồi giới thiệu sơ, đây là EQ của đường ra main L với R, mình sẽ bấm vào đây. Đây là cái phần EQ ngõ ra, mình muốn chỉnh gì tùy mình ha. Trở lại bấm vào cái mũi tên này. Rồi dòng này thì có chỉnh delay được left right luôn. Đây cái số nó đây, mm trên giây. Rồi tương tự center, grid, sub, master. Mình quan tâm ở cái thẻ master này. Ở trong đây gồm có EQ của đường nhạc, EQ của đường micro và effect. Ví dụ như muốn chỉnh đường nhạc, mọi người sẽ bấm vào đây, có cái biểu tượng ha. Rồi đây là phần EQ của đường nhạc, được trang bị 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 EQ. Mình muốn chỉnh gì tùy thích nha. Rồi trở lại, ở giữa có chữ micro, mình sẽ bấm vào đây tinh chỉnh EQ của phần micro, bấm chuột vào. Được trang bị 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 cần EQ. Mọi người thỏa thích tùy chỉnh nha. Phần bên đây là cái phần mình không cần phải quan tâm nha. Lưu ý, mình chỉ quan tâm ở những cái EQ, những cái tần số ở đây thôi. Trở lại. Tiếp theo, chỉnh cái phần effect. Đây, mình muốn chỉnh echo hay reverb, mình sẽ bấm vào đây. Mình chú ý những cái tờ giải này thôi nha. Hàng ngang này nè. 280 là echo delay time, echo repeat. Rồi hai cái thông số này mọi người để tùy thích nha. Đây là cái phần volume, echo đang để 100. Bên tay phải mọi người nhìn sang hàng bên đây cũng tương tự, gồm có reverb level, đây volume của reverb, reverb direct và hai cái tần số. Còn cái này thì mình sẽ để là 3.000 hoặc 2.800 gì tùy mọi người nha. Rồi nó cũng được 3 cái EQ. Trở lại. Rồi mọi người nhìn ở đây, đây là cái phần limit, là cái phần giới hạn thông số đầu tiên, nhạc, micro và effect.
mình có thể giới hạn nhỏ xuống được bằng cách mình chọn bôi xanh nó, mình sẽ điền số. Ví dụ như nhạc mình cho dặn lên tới 80 thôi ha, enter là xong. Ở đây mình không giới hạn, mình cho nó 100 luôn. Rồi còn cái phần này là cái phần nhạc nha mọi người. Nhạc là lúc mở máy nè, start nè, mình sẽ để máy bút lên là 25 đó. Rồi cái này là cái volume nè, mình dùng tay mình sẽ đẩy lên đẩy xuống được nè. Đây mình cho nó 25 giống như khởi động luôn. Rồi tiếp theo là phần mic cũng tương tự, giới hạn mở lên là 15, effect mở lên là 60. Rồi mình chỉ chú ý nhiêu đây thôi. Đặc biệt cái phần main out thì mọi người ở đây thấy nè, nhạc mình cho ra lo 100, mic 100, echo 100 và reverb cho nó khoảng 65-70 tùy mọi người. Ở video này mình sẽ chia sẻ thêm cái phần khai báo ngõ nhạc vào. Ở đây có input 1 và input 2, mình bấm cái nào nó hiện ra màu đỏ màu xanh thì là nó tương ứng nha mọi người. Đó. Tổng quan. Rồi mình sẽ ưu tiên là input 1. Phần này là chống hú, đang để ở mức 2. Rồi mọi người thấy ở đây thì con vang này nó cho mình chạy 4 chế độ, thì mình sẽ bấm vào đây. Đây, máy đang mặc định là chế độ số 2, mình có thể mặc định số nào tùy thích mình tự cài ha. Bên mình sẽ cài cho mọi người là ở chế độ số 2 là sử dụng được luôn, không cần phải tinh chỉnh. Về chỉ bơm echo mi nhạc là sử dụng. Ở video này mình sẽ hướng dẫn mọi người cách lưu. Mọi người thấy ở đây có cái đĩa ha, mình sẽ bấm chuột trái vào đây, nó hiện ra 2 dòng. Dòng đầu tiên to cell current mode, cái này mình sẽ sell lên cái chiếc vang của mình luôn. Mình chọn dòng đầu tiên đây, mình đang bút ở số 2 thì mình sẽ bấm chồng vô luôn, sell. Rồi ok, như vậy là những cái gì mình tinh chỉnh ở đây nó sẽ được nạp lên con vang của mình. Rồi mình cũng bấm chuột trái vào đó lần nữa, mình chọn to cell, mình chọn dòng thứ 2 ha, là sell to load file. Mình lưu lên máy vi tính, sau này nữa cái file mình cần mình sẽ gọi lên, mình nạp cho những con vang tiếp theo, hoặc là máy mình có vấn đề gì đó mình reset thì mình sẽ gọi lên lại và cài rất là nhanh. Rồi ở đây mình thấy nó để effect mode demo, mình sẽ đặt tên. Ở đây mình đặt là Bure 800 âm thanh đạt. Rồi ở dưới đây mọi người thấy có chữ sell này ha, mình sẽ bấm vào đây sell nha, bấm sell vào đây nha. Rồi như vậy là dữ liệu đã được nạp lên cái máy vi tính của mình. Nó nằm ở đâu thì mọi người vào đây. Ở đây là mình bỏ cái này ở trong ổ D shop vang số. Ngay chỗ này mọi người để ý có cái dòng sell ha, mình sẽ double vào đây. Đây, giờ của mình là 18 giờ 5, đây 18 giờ 6 phút hồi nãy mình vừa lưu đây ha. Ở đây tương ứng là cái file mình mới vừa đặt tên, Bure 800 âm thanh đạt. Đây, giờ đây 18 giờ 5. Để mình gọi nó lên được thì mọi người bấm vào đây, chọn nè locate mode, bấm vào đây nha. Rồi ở đây mọi người thấy có cái dòng mình hồi nãy mình lưu tên là Bure 800 âm thanh đạt. Mọi người sẽ bấm chuột phải, chọn nè direct code. Như vậy là máy mình sẽ được nạp lên con vang của mình, và mình chỉ việc sell là xong. Ở đây mình sẽ gọi nó nè, đó, nó đang nạp lên con vang mình đó. Rồi khi nó nạp xong mọi người phải sell lên cái con vang của mình bằng cách chọn dòng ở trên, bấm save. Ok, rồi như vậy là đã hoàn tất công việc lưu. Rồi mình xin cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Nếu mọi người thấy video hay, hữu ích, hãy share, like và đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người video tiếp theo.
Yeah.